hồn mà. Trời thích hồn vậy má, mặt mày yếu siêu vậy. Mày làm bài được không? Không, tao cũng làm bài không được nữa. Còn mày? Cũng làm được chút trơn á. Thôi đừng buồn nữa, làm sao hai mình cũng cố gắng nha. Thôi giờ đi. Đâu vậy cô gái? Hôm nay có đem tiền theo không? Không có tiền. Mày không có tiền nữa à? Lên, giật cặp nó tao. Đưa đây ơi! Đưa đây! Đưa đây! Nè mày! Mày kêu ai mày? Em. Lại không có tiền. Mày đi học mà mày không đem tiền hả? Hả mày? Nước tiếng lụm gì hả? Lụm gì? Lụm cái gì? Lụm gì? Lụm gì hả? Gai lụm cái gì? Lụm gì? Nước lên đây mày nhìn tao nè. Có tiền hả mày? Ngày sau đi học phải đem tiền theo nha. Mày nhớ gọt cái bản mặt tao nha mày. Lớn gì mày? Không có tiền cái gì này. Không có tiền được. Đi ra đây đừng giỡn. Ai đánh mày vậy? Nói đi ra nha. Tao đụng mày nào? Ai vậy? Mày là ai? Tao là ai quan trọng. Đây không có phận sự của mày. Biến cho tao. Là mày đụng của nguyên nhân hả mày? Đó là xưa rồi Diễm. Đạt ra xử nó. Tụi nó mạnh lắm đó, không muốn quánh lại tụi nó đâu. Thì tôi thấy bà bị ăn hiếp hoài, sao tôi chịu được chứ? Để tôi đi, tôi quen rồi. Đau. Xin lỗi.
một người, vẫn yêu một người, vẫn đợi chờ dẫu cho người ấy không về. Tháng ngày buồn ấp ôm kỷ niệm, hát một mình, hát cho nỗi nhớ đông đầy. Người ta cứ nói đừng quá yêu, người ta cứ nói đừng quá tin. Tình yêu dẫu có cũng chỉ là ước mơ trong mỗi cuộc đời. Đừng nên cố gắng tìm thấy nhau, đừng nên cố bước cùng nỗi đau. Tình yêu có lúc tự tìm đến với ta trong đêm tối cô đơn. Một người vẫn yêu một người, vẫn đợi chờ dẫu cho người ấy không về. Tháng ngày buồn ấp ôm kỷ niệm, hát một mình, hát cho nỗi nhớ đông đầy. Người ta cứ nói đừng quá yêu, người ta cứ nói đừng quá tin. Tình yêu dẫu có cũng chỉ là ước mơ trong mỗi cuộc đời. Đừng nên cố gắng tìm thấy. Ủa mà hôm nay ông bạn tôi ra đây có chuyện gì không vậy? À dạ, tôi Đậu Đại Học và tôi sắp phải đi xa rồi. Ủa vậy Út Mén có biết tin ông Đậu Đại Học chưa? Tôi vẫn chưa cho Út Mén biết nên tôi mới nhờ Thanh nói chuyện với Út Mén. Thôi thôi rồi, vậy để tôi nói dùm cho. Đừng quá yêu, người ta cứ nói đừng quá tin. Tình yêu dẫu có cũng chỉ là ước mơ trong mỗi cuộc đời. Đừng nên cố gắng tìm thấy nhau, đừng nên cố bước cùng nỗi đau. Tình yêu có lúc tự tìm đến với ta trong đêm tối. Một người bước qua biết bao cuộc tình, ngỡ rằng mình là người hạnh phúc nhất trên đời. Đến một ngày bước chân mỏi mệt, bỗng nhìn lại không còn ai đứng bên